muối, đường, hạt nêm. Chan! Xin chào mọi người đang xem kênh Diệu Anh TV. Hôm nay là ngày cuối tuần, có anh Ba Đông ở nhà cho nên là đã làm một mâm đuôi tôm hùm sốt bơ tỏi và chấm với lại nước sốt là lá chanh, tỏi, chanh, sả, ớt. Nói chung là rất là thơm luôn. Mời mọi người ăn chung với hai chồng mình nha. Và mình sẽ uống kèm với rượu xôi chua nữa. Tôm hùm này là Tiên mua cái dạng mà đông đá mọi người, cho nên là nó chắc là sẽ ít thịt hơn là con tươi. Nhưng mà tôm hùm mà mình mua cái dạng đuôi này không á thì không có tươi được, tại vì người ta phải bán luôn cái đầu cho mình mới tươi được mà. Đây, thịt nó hơi teo chút xíu, mình sẽ chấm cái sốt này nha. Cái sốt này ngon hơn con tôm nữa. 매워. Thịt tôm ngọt, 진짜. mềm. Thịt tôm này do đông đá cho nên là nó không có được ngập thịt cho lắm, nó bị giật thịt. Nhưng mà cũng rất là ngon luôn. Bên Việt Nam mình lên coi á thì thấy cái này bán một đuôi như vậy là 200.000 mọi người. Bên này cũng bán tương tự như vậy, 10.000 won thì đổi ra cũng là 200.000. Cái nước sốt này nó đã. Không biết con tôm này người ta bán như vậy, rồi cái đầu người ta làm gì ta? Bữa nay ở Hàn Quốc trời âm u, không có nắng, rất là lạnh luôn mọi người. Mùa đông rồi đó. Ở vùng trên Seoul là tuyết rơi luôn. 맛있어요? hả? 짜운데. 짜우면서 맵다. 먹을 만해. 아, 조금 적당해. Nước chấm này mà ăn được là cũng hay rồi đó. Tại vì nặng mùi mà, sả nè, lá chanh nè, tỏi rồi. 한잔 할래요? Đây, giờ mình sẽ rót rượu cho anh Ba Đông nha. Là nhậu với ảnh. Ở bên Hàn Quốc này người ta có nhiều kiểu khui rượu hay lắm mọi người. Thay vì vặn như vậy bình thường quá thì người ta sẽ làm kiểu gì đó, múa may quay cuồng gì đó cho nó sôi động không khí á, với lại nó kiểu như sành điệu nữa. Thì này để Tiên làm thử coi anh Ba Đông phản ứng ông như sao nha. Sao ta? Sao ta? Coi thấy người ta dặn gì nè là nó ra luôn cái nắp chai đó. Chưa? Dặn bình thường nó còn không muốn ra nữa, tại vì nó bị dính cái dầu nè. 따먹어 들어온 입에. Không có ai khui rượu bằng răng hết trơn á. Anh Trăng bắt tay không?
À quên gì nè. À 맞다 이게. 야, 그게 아니다. 뭐 지금 시원하네 진짜. 야 진짜. thấy trong tivi á, trong phim á hay kiểu văng rượu ra mấy uống giống như cúng cô hồn vậy đó. 그만. 너무 많이 붓다. 여기까지 보여 여기까지. 너무 많이 붓네. 많이 붓면 Cái 됐다. gì đâu nhiều, có một ly à. Làm giống mấy ông hàng xóm nè. 알코올 16도, 아 17도. À rượu này 17, có 알코올 17도. có 17 độ thôi mọi người. 어떡해. 베트남에 이것도 있잖아. 네 있어요. 소주는 아니지만 그 무슨 맛이더라. 알코올 굉장히 높던데. Rượu bên Việt Nam mình cũng ngang ngửa cái rượu của Hàn 너 Quốc. 너랑 결혼했을 때. 아 mạnh hơn của Hàn Quốc. 베트남에 결혼했을 때. 네. 이거 사람들이 엄청 많아. 계속 먹었네. Rượu Hàn Quốc này nhẹ. Rồi uống vô tới đâu nó nóng ruột tới đó ông nội ơi. 그때 난 몰랐어. 술인지도 몰랐어. 이상 병으로 돼서 그걸 들고 와가지고 따라주더니 먹었는데 와 뜨거. 엄청 세. 마치 양주 먹는 것처럼. Rượu Việt Nam mình mà rượu cò đen rồi đó là không ai chơi lại đâu. Nó nóng ruột. 나 안 먹냐? 왜 못 먹겠어? 야 이거 소주 왜 샀어? Làm màu vậy thôi chứ uống gì nổi. Mình thấy phụ nữ Hàn thì hầu như là ai cũng uống được rượu cho mọi người. Việt Nam mình thì không có thấy nhiều ha. Trong phim ảnh đồ cũng thấy cái nào ít mà quay cảnh uống rượu. Chứ bên Hàn Quốc là mấy chị hay mấy chị là một buồn là cứ ra mấy quán á rồi đầu kêu rượu nhậu bình thường luôn. Mà người ta nhậu chứ người ta không có dạng mà hư hỏng hay là gì nha mọi người. Nhưng mà nhậu thì nhậu nhưng mà vẫn rất là giỏi giang này kia đồ nha, chứ không phải gì. 맛있네. Hình như là người Hàn Quốc là mình chỉ thấy có mình anh mẹ chồng mình là không uống được rượu thôi đó. Còn như là mình thấy uống phà. 술 피웠다. 술 피웠다고. À 욕하지 마. nè nó 영훈아, 이 잔은 여기 품으면 안 된다. A다. 이 잔은 네가 그대로 품어놓고 여기서 이리 풀줘야 돼. 이게. À vậy. 그 잘못된 방식이다. 어떤 나라에서 다 똑같아. 남아있는 건 그대로 놔두고 네가 뭐 먹더라도 여기 잔을 네가 부어줘야 돼. 그게 정상이다. À, vậy là mình không có được đổ rượu, mình uống dư cho người ta ha mọi người, đâu biết uống rượu đâu, sorry. Rồi đâu biết uống rượu đâu biết vụ này. Điền thấy dư bỏ uổng rồi đổ rồi vô cho uống vậy thôi. 나 베트남 가면 나랑 술 먹는 사람이 있나? 많죠. 맞나? Trời ơi, 나오라 있다. về Việt Nam mà sợ không có người uống rượu. 잘 만들었네. 맛있다. Thấy chưa? Được khen nữa. Dạo này lên tay rồi. 원래 요리 잘 못하는데 오늘 처음 내가 보고 잘 먹고 있네. 저번에 또 잘 먹었잖아요. 저는 재수 좋아하는 게 있습니다. Khen thì khen đại đi, còn bày đặt khen câu trước rồi điểm theo câu sau đó chứ. Trời ơi, ở bên Hàn Quốc này á dạo này biến thái nhiều quá mọi người ơi. Ở trên Seoul có một cô gái bị cái thằng
Cái thằng biến thái này là lính ở trong quân đội á mọi người, đang đi nhập ngũ nha, mà dạng như là kiểu sáng đi chiều về á. Đó, bắt đầu thấy cái cô gái này nhào vô, cởi đồ ra tính sao tính hãm hiếp người ta gì á, mà bị hai cô gái đi đường phát hiện, xong cái bắt đầu bỏ trốn. Mà bỏ trốn thôi, người ta bận đồ người ta bỏ trốn đi, lột đồ trần truồng như nó chạy nhông nhông gì đó, xong bắt đầu cảnh sát ập tới bắt, trốn trong chiếc xe, trốn đằng phía sau chiếc xe đó, cách đó 300 mét, rồi bắt đầu bị cảnh sát tới bắt. 여기 냉동실에 있는 기가. 네. 아, 냉동실에도 그렇구나. Bà hàng xóm bà làm gì? Bữa nay bà sùm hết trơn vậy đó mọi người. 이거는 못 먹겠고 여기 있지? 이거 못 먹겠고 요거만. 맛있다. Ổng không ăn được nước chấm, ổng ăn xác thôi à. Hồi sáng này không biết bà nào lại nhà bà chơi, không biết nói xấu ai đó mà toàn là chửi thề không à. Mình nghe cái gì mà si tùm lum hết trơn vậy đó. Cái này tổng cộng là bao nhiêu ta? 24 cái đuôi á mọi người. 24 đuôi tôm hùm. Đuôi là 200.000 Việt Nam đồng. Khi mình nói giá tiền là mình thường hay nói giá Việt Nam cho mọi người dễ hiểu luôn, chứ không có nói giá tiền Hàn Quốc. Là mọi người cứ nghe mình nói giá tiền là cứ biết Việt Nam đồng ha. 이게 끝났어? 네. 궁금한 게 있는데 우리나라 소주는 공장에서 만들잖아. 이렇게 빛난 거 똑같은 게 있잖아. 그 어디서 만들어? 아, 소주요? 소주 아니잖아. 너 그때는 소주가 아니고 이름 뭐라고 해 그거는 너 때는? 소주 맞아요. 쌀로 만들어 이것도 너 때도? 아 똑같아? 집에서 만든 것도 있고 공장에 만든 것도 있어요. 아 집에서 만든 거 더 세지? 아니야? 맞아요. 집에서 만든 거 세지? 아이고 그래. 그래서 사람들이 빙빙 들어가가지고 겨울에 엄청 먹었는데 나 처음에 먹을 때 양육이 알았다. 깨끗 이게 너무 뜨겁더라고. Rượu ở dưới miền Tây của mình á là thường mấy bác mấy bà sẽ nấu rất là mạnh luôn. 그때 엄청 많이 먹었다. 먹고 나서 뭐라고 얘기해? 술 취한 사람이 몇 명이 나한테 앉아가지고 막 얘기를 하냐 베트남말로. 나는 못 알아들어. 계속 웃으면서 Người ta nói gì không hiểu, còn gật không à. 다음에 이제 M을 깔아가지고 말로 하면 맨날 오나 오니까 이게 쭉 받고 사람들 얘기할 때는 만약에 bây giờ mình mà Việt Nam là mình phải tải cái ứng dụng cái app mà mình nói chuyện vô nó dịch ra cho mình nghe đó mọi người. Mọi người có cái app nào mà hay á thì giới thiệu cho mình nha, để mình cài cho anh Ba Đông để anh về nói chuyện với người ta được, chứ nhiều khi mình dịch không hết. 내가 만약 베트남 가면은 네. 같이 놀아주면 사람이면 좋겠다. 많죠. 맞아. Không về bệnh không sợ không có ai chơi với ổng hay sao? 부산 잡으면서 얘기도 하고 핸드폰 M 깔아야지 그때. 그러면 서로 말이 통했을 거냐. 네가 사오라 했으니까 네가 먹어야 된다. Không muốn uống mà cứ ép không à. 조금만 그래서 밥만 먹어라. 밥만 버리지 마라. 버리지 마라.
알았다. 아, 알았어요. 뭐야? 아니 뭐. 자, 이렇게. 아니, 이렇게. 아니 뭐. 맘만 물어. 야, 너 물라고. 빨리 물어. 빨리 먹으라. 밥만 먹으라고. Trời ơi, chưa thấy ông chồng nào mà ác như ông chồng này. Đã vợ không muốn uống rượu rồi mà cứ ép uống. Người ta vợ người ta uống rượu người ta không thích, còn ổng cứ ép mình uống. Nó nóng, nó nóng, nó nóng. Thấy chưa? Nó nhảy tùm lum rồi nè. Wow, rượu nó chảy tới đâu mình biết tới đó luôn á mọi người. 이것도 베트남 여신 요리가. Nè, nè. 아, 이게 나와? Thì 베트남 가면 약도 많이 먹어야 tôm hùm xào bơ tỏi là món Việt Nam mình mà. Món này ngon nhưng mà do tôm hùm cái đuôi của nó đông đá rồi cho nên không ngon bằng tôm tươi. Mình thích ăn tôm tươi hơn. Còn con nhòn chanh ba đông nè. Thôi, hôm nay cảm ơn mọi người đã xem video của Tiên nha. Đăng ký, nhấn chuông, like và comment ủng hộ cho Về Quanh TV. Tạm biệt mọi người. Đăng ký, nhấn chuông, like và comment là một nguồn động lực rất là to lớn cho Tiên. Rất là cảm ơn mọi người nếu như mọi người giúp đỡ cho Tiên. Tạm biệt. Ăn đi. Ăn đi. Chơi. Chơi lè lưỡi liếm chơi đi tiện dữ vậy. Tạm biệt. Bye bye. Tạm biệt. Bye bye. 잘 먹었습니다.